Đã bao giờ bạn gặp một người giống hệt mình về hình dáng, hành vi, dù bạn không có anh em sinh đôi, hay đã nghe người khác kể rằng họ vừa gặp một người rất giống bạn? Suốt hàng ngàn năm qua, trong thần thoại, chuyện kể dân gian, tiểu thuyết, hội họa, phim ảnh đều từng đề cập đến hiện tượng này. Họ gọi nó là song trùng. Nhiều người không tin đều nhận định rằng những hình ảnh tương phản ấy chỉ là sự phản chiếu trí tưởng tượng của con người. Nhưng nhiều sự kiện trùng hợp diễn ra trong thực tế đã khiến con người phải rùng mình. Liệu ai cũng có một người giống mình, có thể cùng thời đại hay thậm chí cách nhau hàng thiên niên kỷ? Song trùng tức là không cùng tồn tại, có thể không cùng một thời điểm lịch sử, có ngoại hình giống nhau dù chẳng có liên quan họ hàng. Song trùng đôi lúc còn được gọi là quỷ sinh đôi. Theo quan niệm dân gian, những song trùng này xuất hiện để đưa ra lời khuyên cho nạn nhân của chúng. Nhưng những lời khuyên này thường rất sai trái và hiểm độc. Nếu song trùng được nhìn thấy bởi người thân hay bạn bè của nạn nhân thì người đó có thể sẽ mắc bệnh tật hoặc gặp nguy hiểm tới tính mạng. Vì lý do này, mọi người đã được khuyên rằng bằng mọi giá không nên cố gắng liên hệ với kẻ song trùng của chính họ. Chủ đề về song trùng đã có một lịch sử lâu dài, đặc biệt trong văn học. Ở những câu chuyện Gothic, các nhân vật chính đã bị ám bởi các bạn sau xấu xa giống hệt họ. Trong chuyện dân gian Bắc Âu, những sinh mệnh ma quỷ đến trước chủ thể của chúng, thế chỗ của họ trong các hoạt động khác nhau và tiến hành các hành động trước đó. Linh hồn với các bước chân, giọng nói, mùi hương hoặc hình dáng và cử chỉ giống với chủ thể sẽ đến một địa điểm hoặc thực hiện một hoạt động trước họ, dẫn tới việc các nhân chứng tin rằng họ đã nhìn thấy hoặc nghe thấy người thật trước khi người đó thực sự đến. Người dân ở quần đảo Orkney ở Scotland sợ một loài vật giống tiên nhỏ bé gọi là troll. Theo truyền thuyết, troll sẽ sinh hạ ra những đứa trẻ hay ốm yếu. Những phụ nữ có thai sẽ được canh gác cẩn thận khỏi lũ troll, bởi vì chúng sẽ thường ăn trộm những đứa trẻ loài người khỏe mạnh và thay thế bằng chính những đứa trẻ của chúng. Những đứa trẻ này sẽ biến đổi thành những bạn sau y hệt của những đứa trẻ bị trộm đó. Truyền thuyết của người Hopi đề cập đến đôi song sinh với tên gọi là đứa con của mặt trời và đứa con của nước. Người Hopi cũng tin vào tính đối ngẫu giữa dương gian và âm phủ, rằng bất kể điều gì xảy ra ở dương gian này thì điều ngược lại sẽ xảy ra dưới âm phủ. Câu chuyện về song trùng kinh dị nhất thuộc về một giáo viên có tên Emily Sagi. Cô từng dạy học tại một ngôi trường dành cho nữ sinh trong những năm 1830. Mặc dù là một giáo viên giỏi và gương mẫu, thế nhưng Emily liên tục bị chuyển công tác. Chỉ trong vòng 16 năm, cô đổi việc tới 19 lần. Nguyên nhân là vì Emily không thể nhìn thấy thứ mà tất cả học sinh của cô đều thấy. Đầu tiên là vào năm 1845, 13 học sinh của Emily tận mắt trông thấy hiện thân của cô đang đứng ngay bên cạnh và mô phỏng lại những động tác của cô. Sau đó nó xuất hiện ngay sau lưng cô trong giờ ăn và cũng bắt chước y hệt những gì cô đang làm. Tất cả mọi người đều trông thấy cái bóng này, chỉ có mình Emily là không hay biết gì. Lạ lùng hơn nữa, mỗi khi cái bóng kỳ lạ xuất hiện, Emily đều có vẻ yếu ớt và mất hết sức lực. Nếu lúc đó Emily suy nghĩ điều gì trong đầu thì cái bóng sẽ làm đúng y việc ấy, giống như thể nó đọc được suy nghĩ của cô. Một thời gian sau, cái bóng kỳ lạ bắt đầu xuất hiện tại những nơi Emily không có mặt. Đầu tiên nó chui vào phòng học và leo lên ghế của Emily, ngồi vắt vẻo trong khi cô đang ở ngoài vườn. Những ai liều lĩnh tiếp cận đều có thể đi xuyên qua nó, giống như xuyên qua một làn khói. Và cứ thế, cái bóng xuất hiện khắp mọi nơi trong trường và khiến mọi người hoảng sợ. Phụ huynh học sinh cảm thấy lo ngại và đưa con họ đi học ở những ngôi trường khác. Hiệu trưởng không còn cách nào khác đành phải đuổi việc Emily để trục xuất cái bóng kia khỏi trường. Lincoln là vị tổng thống thứ 16 của Hoa Kỳ. Trải nghiệm về song trùng của ông được ghi chép trong cuốn sách Washington vào thời Lincoln năm 1895. Vào đêm trước khi diễn ra cuộc bầu cử tổng thống nhiệm kỳ đầu tiên, Lincoln đang ngồi trên ghế bành. Ông vô tình liếc qua chiếc gương treo trên tường thì bỗng thấy hình ảnh của chính mình. Có điều nó có đến hai khuôn mặt. Khuôn mặt thứ hai trông nhợt nhạt vô cùng, đứng ngay bên cạnh khuôn mặt của ông và đang nhìn lại ông. Khi Lincoln đứng dậy nhìn cho rõ thì khuôn mặt thứ hai biến mất. Khi ông ngồi xuống nó lại xuất hiện. Vợ ông, bà Mary Todd, tin rằng cái bóng kỳ lạ kia chính là một điềm xấu, báo hiệu rằng Lincoln sẽ được tái bầu cử trong nhiệm kỳ thứ hai, vì hai Lincoln đồng nghĩa với hai nhiệm kỳ, nhưng sẽ không sống qua nhiệm kỳ thứ hai vì khuôn mặt thứ hai trông như người đã mất. Sau đó, cái bóng của Lincoln không còn xuất hiện thêm lần nào nữa. Lincoln tái tranh cử nhiệm kỳ 2 và giành thắng lợi, nhưng đồng thời ông bị ám sát khi đang trong nhiệm kỳ 2. Tất cả đều theo đúng sự suy đoán của bà vợ Mary Todd. Catherine Đại Đế là vị nữ hoàng đầy quyền lực và là một nhân vật nguy hiểm của Nga vào thế kỷ 18. Truyện kể lại rằng, một đêm nữ hoàng Catherine đang nằm nghỉ thì có hai cô hầu gái bảo rằng họ vừa mới trông thấy bà vào phòng thiết triều. Bà đã đến điều tra sự việc ngay sau đó và bắt gặp chính mình đang điềm tĩnh ngồi trên ngai vàng. Nữ hoàng ngay lập tức lệnh cho lính gác bắn hồn ma này. Không ai nhắc gì đến chuyện song trùng của nữ hoàng Catherine có bị ảnh hưởng bởi chuyện đó không, nhưng vị nữ hoàng này đã qua đời một thời gian không lâu sau đó. Vậy niềm tin vào linh hồn song sinh đến từ đâu và liệu có bất kỳ sự thật nào trong đó? Trong khi rất nhiều người ngày nay vẫn còn tin tưởng vào sự tồn tại của một bản thể sinh đôi. Một số nhà khoa học cho rằng hiện tượng song trùng xảy ra do chấn thương hoặc sự kích thích vào các bộ phận nhất định của não bộ, từ đó gây ra những sai lệch trong khả năng nhận thức không gian.
Một số khác thì khách quan hơn nhận định chỉ là do các chứng rối loạn thần kinh, trong đó có chứng rối loạn đa nhân cách và tâm thần phân liệt, và đây là kết quả của một ảo ảnh, ảo giác, là vì nhân loại đang sống trong một thế giới song song, mà trong đó tất cả mọi thứ trên thế giới này đều sẽ có bản sao trong không gian khác. Thế nhưng trường hợp của cô giáo Emily thì hàng chục hàng trăm học sinh đã nhìn thấy bản sao của cô. Điều này thật khó để có thể lý giải được là tại sao gần đấy con người lại cùng có trí tưởng tượng giống nhau. Một số nhà nghiên cứu khoa học thần bí thì cho rằng ai cũng có một bóng ma của chính mình, nhưng bạn sẽ không bao giờ được gặp vì điều này sẽ gây ra mất cân bằng trong tự nhiên. Còn nếu điều đó xảy ra, định mệnh sẽ khiến bạn phải chết để cân bằng lại. Tại Mỹ, năm 2006, một nhà nghiên cứu có tên Ronell triển khai một dự án tìm kiếm những cặp đôi giống hệt nhau mà không hề có mối quan hệ gì trước đó. Ông đã rất bất ngờ khi số lượng các cặp đôi được tìm thấy ngày càng tăng, và điều kỳ lạ là không có ai gặp vấn đề xui xẻo hay chết chóc cả. Nghiên cứu này được đăng trên tạp chí Science làm người ta lập tức nghĩ tới song trùng. Điều này dấy lên khả năng rằng bất cứ người nào trên thế giới cũng có một anh chị em song sinh bằng da bằng thịt ở đâu đó. Khi so sánh gen của người hiện đại với gen của người Neanderthal và Denisovan cổ xưa, các chuyên gia nhận định rằng sự đa dạng của khuôn mặt người là một đặc điểm tiến hóa từ rất lâu. Do vậy, phải trải qua thời gian, tùy theo môi trường, điều kiện và hoàn cảnh sống của mỗi cá nhân, gen di truyền sẽ biến đổi kéo theo khuôn mặt của các thế hệ sau của họ sẽ có sự thay đổi tương ứng. Và cuối cùng, dù tin hay không tin thì khoa học cũng chưa thể khẳng định hay phủ định sự tồn tại của những bóng ma như thể hiện thân của tử thần này.